chào quý vị. Nước Mỹ của chúng ta đã trải qua một năm 2020 đầy biến động. Đại dịch vẫn đang hoành hành và rất nhiều sự ra đi của những người ảnh hưởng lớn xã hội. Và một trong những điểm nổi bật đó, phong trào đấu tranh chống phân biệt chủng tộc cũng đã được đẩy lên đỉnh điểm, có thể nói là cao nhất trong vài chục năm qua. Và nhiều người đã được biết và hiểu thêm về vấn đề kỳ thị sắc tộc. Chúng ta phải công nhận rằng sự kỳ thị mặt nó không còn là mốt nữa. Thế nhưng một số tiểu bang vẫn ngược đãi người da màu và cản trở họ thực hiện quyền bầu cử được hiến định. Ví dụ như tại Georgia, trong cuộc bầu cử sơ bộ hồi tháng 6 này, rất là nhiều người phải đợi hàng tiếng đồng hồ chỉ để được bỏ phiếu trong các cuộc bầu cử sơ bộ, ngay tại tiểu bang của họ. Nhất là ở các quận với đa số dân người Mỹ gốc Phi. Tại sao? Ắt hẳn quý vị sẽ cho rằng lý do khiến việc bầu cử bị đình trệ là do đại dịch. Nhưng mình không thể đổi thừa con virus này mãi được, thưa quý vị. Kiểu như đổi thừa dịch bệnh để khỏi phải đi đám cưới người yêu cũ vậy đó. Lý do mà T đang nói về Georgia là vì cả nước Mỹ đang hướng về Georgia đó. Cảm ơn Thi đã nhắc đến Georgia. Thì chuyện là thế này, không biết Secretary of State tiểu bang này nghĩ gì, nhưng ông ta quyết định đưa máy bầu touchscreen mới vào lưu hành chỉ vài tuần trước cuộc bầu cử. Các nhân viên bầu cử không được huấn luyện đầy đủ cách dùng máy, và sau đó một loạt máy ở khắp tiểu bang lại bị hư. Cuối cùng, cử tri phải đợi 3 đến 4 tiếng đồng hồ để đi bầu. Thì nghe nói là người đi bầu khiếm diện cũng không nhận được phiếu bầu của họ qua thơ. Điều đó đúng không Ashley? Đúng rồi đó. Người yêu cầu lá phiếu qua thư chẳng nhận được phiếu, nên họ phải đi bầu trực tiếp. Đi còn nghe nói là có người đi lộn chỗ bầu nữa. Cái chuyện đó nữa hả ta? Cái đó cũng đúng luôn. Ở các buồng phiếu vào ngày bầu cử, Ashley đã chứng kiến ít nhất 100 người bị mời đi về sau khi họ bị bắt đợi cả mấy tiếng đồng hồ vì họ đến địa điểm bầu cử sai. Ủa, đi sai chỗ là lỗi của cử tri mà. Thì cũng không hẳn. Một số người đã bầu ở địa điểm đó cả đời họ. Tự nhiên chỗ đi bầu bị thay đổi đột ngột mà không được báo trước. Nghe không có ổn đúng không quý vị? Trong vài trường hợp, một gia đình đi bầu với nhau, thế nhưng địa điểm bầu của mỗi người được phân chia ở các địa chỉ khác nhau. À, hiểu rồi Ashley. Ý là sau khi những người này phải đợi ròng rã 3 tiếng đồng hồ, cuối cùng nhận ra rằng họ không được bỏ phiếu và bắt phải lái xe ở chỗ khác đợi thêm 3 tiếng nữa. Đâu ai đủ kiên nhẫn làm vậy đâu. Thì rất ít khi họ sẽ đổ công nhiều như vậy. Đa số người ta không đủ thời gian hoặc cần phải trở lại chỗ làm. Mấy chuyện đó cũng dễ thông cảm thôi. Mà mọi người biết cái điều tệ nhất ở đây là gì không? Ủa, cái Ashley vừa kể không phải chuyện tệ nhất luôn hả? Không luôn. Ashley thấy là 90% những người bị mời đi về đều là người da màu hết. Điều đáng nói ở đây là đàn áp cử tri, một cái cụm từ đáng lẽ không có ý nghĩa gì ở nước Mỹ tự do dân chủ, đúng không quý vị? Nó không chỉ có ở Georgia. Thông điệp mà ta thường nghe là nếu chúng ta muốn tạo thay đổi, chúng ta phải đi bầu. Nhưng lý thuyết thì dễ hơn thực hành. Nhất là khi cử tri lại là người da đen, hoặc là người bản địa da đỏ, hoặc bạn có bất kỳ sắc tố nào trong da, thì chuyện bầu cử sẽ rất là khó. Mà đa số cử tri ở Mỹ thì lại đang trở nên đa sắc tộc hơn. Vậy mới đang là chứ. Khá là vô lý đó Ashley ơi. Thế thì tại sao họ vẫn có quyền áp dụng mấy cái chiến thuật đàn áp cử tri này? Rõ ràng đó là sai, đúng không quý vị? Để hiểu tại sao thì chúng ta nên nhìn lại một phán quyết mang tính lịch sử của tối cao pháp viện, quận Shelby versus Holder. Phán quyết này đã phá trụi đạo luật quyền bỏ phiếu năm 1965. Theo ý kiến được chấp bút bởi chánh án John Roberts, các yếu tố của đạo luật quyền bỏ phiếu được dùng để bảo vệ cử tri da đen và da màu không cần thiết nữa, vì ông ta ám chỉ rằng Hoa Kỳ đã xóa bỏ thành công phần lớn quá khứ kỳ thị của mình. Và trước năm 2013, bất kỳ thay đổi nào với luật cử tri cũng cần phải được chuẩn y bởi Tòa án Liên bang. Nhưng sau phán quyết của tối cao pháp viện trong Shelby versus Holder, các tiểu bang có quyền tự biên tự diễn luật bầu cử của mình.
Dù phán quyết này đa phần chỉ tồn tại ở các tiểu bang miền Nam có lịch sử kỳ thị lâu dài, đàn áp cử tri da màu là chuyện thường tình ở huyện. Nó vẫn khuyến khích các tiểu bang khác thông qua luật bầu cử có tính phân biệt. Trong thập niên qua, chúng ta đã chứng kiến sự gia tăng đáng lo ngại của các luật tiểu bang với mục đích tước quyền bầu cử của người da màu qua các chiến thuật đàn áp cử tri. Và một trong những chiến thuật ngấm ngầm nhất là luật yêu cầu ID phải cấp trong tiểu bang chỉ để đi bầu. Phe Cộng hòa khăng khăng rằng việc gian lận bầu cử là vấn đề khá là lớn để người giả danh cử tri đi bầu. Nhưng trong một loạt nghiên cứu chứng minh rằng kiểu gian lận này hầu như không tồn tại ở Mỹ và có rất là nhiều lý do để cử tri nên được đi bầu mà không cần ID, và Ti tin rằng điều này có thể đồng cảm được. Hộ chiếu rất đắt tiền và có ít hơn 50% người Mỹ có hộ chiếu trong tay. Bằng lái travel license, nếu quý vị không lái xe hoặc không có xe thì cũng không cần bằng lái làm cái gì vì nó cũng rất là tốn tiền. Và DMV á, thì quý vị thừa biết là nó làm việc từ 6 giờ sáng đến 6 rưỡi sáng, xong nó đóng cửa nguyên ngày ngồi run đùi. Không có ai thật sự muốn đến DMV hết á. Chúng ta còn lựa chọn cuối cùng đó là ID, chứng minh thư, nhưng cũng có rất là nhiều rào cản để gây khó dễ. Ví dụ như thiếu giấy khai sinh thì chuyện làm ID có vẻ hơi khó đó. Là người tị nạn và người nhập cư thì mình hiểu rõ sự rối rắm khi nhắc đến giấy tờ, phải không quý vị? Và đương nhiên chúng ta phải tự hỏi là cái mê cung giấy tờ đó là vô tình hay có chủ tâm. Các viên chức thì lại nỗ lực giảm bớt thời gian cho bầu sớm, xóa bỏ việc ghi danh để bầu trong ngày bầu cử, dẹp hết các cuộc vận động đăng ký cử tri và đạt quyền thêm giờ bỏ phiếu của các hội đồng quận. Cách hữu hiệu nhất để giải quyết những lo ngại này là việc bầu qua thư. Đa số các tiểu bang không nên có lý do gì mà không áp dụng việc đi bầu khiếm diện. Nhưng Trump đang làm việc cật lực để gieo rắc hoài nghi. Trump nói, We don't want them to do mail-in ballots because it's going to lead to total election fraud. So we don't want them to do mail-in ballots. We don't want anyone to do mail-in ballots. Now, if somebody has to mail it in because they're sick, or by the way, because they live in the White House and they have to vote in Florida and they won't be in Florida, if there's a reason for it, that's okay. Lý do ở đây, thưa ngài Tổng thống, là để tránh thêm hàng ngàn người chết. 300.000 sinh mạng đã tử vong vì Covid. Và có phải chúng ta đang làm mọi thứ để bảo vệ mọi người hay không? Và không có bằng chứng nào cho thấy bầu cử qua thư sẽ khuyến khích gian lận rộng rãi và trắng trợn. FBI vừa khẳng định việc này mới đây, thưa quý vị. nước Mỹ không thể tự xưng là dân chủ rồi quay qua ngăn cản người dân đi bầu. Cứ như là người Việt mình nè, trời ơi, nói mọi người á, mình nấu phở ngon lắm, xong rồi đãi vi phong là được. Và đó là lý do tại sao bầu cử rất là quan trọng. Chúng ta phải bầu những viên chức quan tâm đến quyền bầu cử của người dân nhiều hơn. Nói đi bầu á, thì dễ lắm, nhưng mà làm được hay không á, thì khó hơn rất là nhiều. Nhưng ít ra chúng ta phải cần cố gắng hơn. Và cảm ơn quý vị rất là nhiều. Nếu thích nội dung của video này thì hãy like and share video này nhé. Bởi vì á, không share thì không ai biết đâu nha. Và không nói Thì không biết. Hẹn gặp lại quý vị lần sau. Bye.